nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh. Với em chỉ cần anh thôi, yêu anh mất rồi chưa bao giờ nguôi. Mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì trong ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, anh yêu em trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bắt đầu. Dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Phương Bắc đã qua dòng sông sông dài, tìm đến phương này một nhà thân ai. Tình Bắc duyên Nam là duyên, tình chung muôn đời ta đắp xây.
gặp nàng, nàng là thôn nữ mắt duyên cười say môi hồng, tình ngát đôi lòng mong vàng chung bóng. Ơi mạch đất dâng hương là hương, cần lão chung đời vai sát vai, cùng góp bàn tay thương yêu nhau rồi ngô khoai hai mùa ngát một niềm vui chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi. Ngày mai hạnh phúc nơi nơi reo cười quê hương thôi đau dẫu em sông núi cánh chia ta đem yêu thương về cho phương bắc tìm về mảnh vườn hoa thắm hái bông tầm xuân trao nàng lời hát ân tình hồng hồng đôi má. Đời sống yên vui là vui dìu nhau đi vào chung bóng mơ. Cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai cũng
nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Chúng mình cũng tính đi thôi.
Chào vâng, một lần nữa xin cảm ơn Quý Bấm Quang Niêm cùng trình bày nhé. Và giờ đây hòa nhạc đại của chúng tôi cũng xin đón nhận ông có đôi lời ngỏ hầu trân trọng kính mời. Kính thưa hai họ, kính thưa hỏi giờ đây, hôm nay là ngày lễ vu quy của cháu chúng tôi, xin nâng hẳn và đón tiếp hỏi giờ đây đi lễ vật được đầy đủ. Hỏi giờ đây chúng tôi xin đón nhận được hết chân thành và cảm ơn hỏi giờ đây rất là chân thành và tình cảm. Và ngay bây giờ đây hôn lễ sẽ được và là lên là được bàn thờ tổ tiên và cùng báo cáo được. Vâng, và giờ đây thì xin kính mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng tiến vào phía sang phía trước và kính dâng lên. Và giờ đây thì cho phép và em xin kính mời quý bậc quan niêm đại diện hội nhà gái và quý bậc quan niêm đại diện hội nhà trai gái trân trọng kính mời. Vâng, và xin kính mời hai bên gia đình là đại diện lớn cùng nâng cốc cả thiệt thông gia. Vâng, thông gia là bạn con tiên, cầu chúc cho hai gia đình càng ngày càng đều đều và thắt chặt hơn. Và con người chúng ta vang lên một tràng vào tay nữa để cùng chúc mừng hôm nay ạ. Hai bộ ơn cha nổi đất trời tay, nghiệp mẹ những được. Vâng, rất là tuyệt vời, vỗ tay lên bà con đồng người ơi. Xin kính mời hai ba cùng nâng cốc. Vâng, và xin chúc hai ba sức khỏe và luôn luôn bảo trời che cho hai con. Xin cảm ơn hai ba rất nhiều. Vâng, và giờ đây Nguyễn Trâu có thể thiểu câu cho mô mẹ thẩm cho lòng mẹ say. Và xin kính mời mẹ kính yêu của cô dâu và mẹ kính yêu của chú rể cùng đón những hai miệng tròn hạnh phúc của hai con trong ngày trọng đại hôm nay và là mẹ. Và xin kính mời cô dâu và chú rể kính dâng hai tay kính mời hai mẹ. Và xin kính mời hai mẹ cùng trao miệng tròn cho nhau. Kể từ ngày hôm nay, con của chị là con của tôi cũng thà là con của chị. Vâng, và hai mẹ cùng ôm nhau thảm thiết được không ạ? Thật tình cảm được không ạ? Vâng ạ, bắt tay nhau ạ. Vâng ạ. Chúc cho hai bên gia đình kể từ ngày hôm nay được tròn nhiệm vụ cũng là cùng trách nhiệm của một phần làm cha và làm mẹ. Vâng, và giờ đây là lễ gia tiên ở dân trầu rồi đã hoàn tất rồi. Vâng, và ngày hạnh phúc của đôi yêu ương trong ngày trọng đại và từ phía ban sau đời ngoài từ phía họ nhà trai của chúng tôi cũng cho nhau và cho những cưới trong ngày hạnh phúc hôm nay. Và hai chúng ta đi sử dụng đời này và xin bà con đồng hành chúng ta vang lên một tràng vào tay nữa để cùng chúc mừng. Rồi, cái này cô giáo từ đeo vô quá chuyện này đeo chỗ này lại đi. Vâng, rất là tuyệt vời. Vâng, và giờ đây thì thank you.
Vâng, và như vậy là bỏ qua rất ý nghĩa từ phía bạn bè tình yêu của chủ đề cũng như bỏ qua hòa nhạc cho em của chúng tôi cùng thủy dâu về nhà trường ngày hôm nay. Vâng, còn hôm nay bạn bè và bỏ qua để của một hôm sau này. Và xin gửi đến các tỉnh của chúng ta nhổ lên một tràng vỗ tay để chúc mừng bỏ qua đầu tiên bạn bè của chủ đề. Xin cảm ơn rất nhiều. Một lần nữa, một quả này rất là kỷ niệm. Bác mẹ tình yêu của cô dâu cùng cho thằng chúc mừng cho con trong năm hạnh phúc, cũng là một cuộc hồi môn sau này của hai con. Vâng, và hôm nay chúng ta cùng đọc lên một trong vỏ tay thứ hai nữa để chúc mừng bỏ qua cho chị hòa nhà gái bác mẹ tình yêu của cô dâu. Xin cảm ơn bác mẹ rất nhiều. Vâng, một lần nữa thì trên tay MC đón nhận tình cảm của phía bà con ở ngoài từ phía hoàng nhà trai danh sắc tên MC cũng được chuẩn bị sẵn sàng. Và giờ đây chúng ta tiếp tục chia đôi đi thương. Vâng, và phần quà đầu tiên thuộc phía bên nội, trước đó cái mời phần quà của bên nội ạ, xin mời ạ. Vâng ạ, xin kính mời phần quà tuyệt vời của bên nội ạ. Vâng, và phần quà này ba nội cũng muốn nói lên rằng chúc mừng hai con mãi mãi thủy chung bên nhau để đầu bạc răng long. Và quý vị ơi, chúng ta vang lên một tràng pháo tay chúc mừng bỏ quà của ba nội của cô dâu. Xin cảm ơn phần quà của ba nội rất là nhiều, và hai con chúc ba nội sức khỏe sống lâu trong tuổi bên con cháu. Vâng, và giờ đây là phần quà tiếp theo, xin kính mời đại gia đình bề hiếm ở Mỹ ạ. Trước đầu cảnh bơi ạ. Dạ vâng, một lần nữa xin cảnh mời đại diện cho gia đình mẹ hiếm ở Mỹ, ở nước ngoài không về được và gửi bỏ quà chúc mừng hai cháu hôm nay. Xin cảm ơn rất nhiều. Vỗ tay lên bà con đồng ngoài ơi. Vâng, và phần quà với ba phần quà này, trân trọng kính mời vợ chồng bạc chính gái cùng trao tặng chúc mừng cho đôi yêu ương. Xin cảm ơn phần quà vợ chồng bạc chính gái rất nhiều. Với ba phần quà tiếp theo, em xin trân trọng kính mời phần quà vợ chồng chủ Huế Dịch ạ. Xin mời ạ. Vâng, và hôm nay mở quà rất tuyệt vời kỷ niệm vợ chồng chủ Huệ Dịnh cùng trao tặng chúc mừng hai cháu hôm nay. Và bà con ở ngoài chúng ta vang lên một tràng vỗ tay nữa để cùng chúc mừng. Và tiếp theo liên tục là để mời mở quà vợ chồng O Rể Hữu ạ. Xin mời ạ. Xin cảm ơn phần quà của vợ chồng O Rể Hữu rất là nhiều. Vâng, và liên tục là để với phần qua vợ chồng chủ trai Nhi ạ, ở Mỹ ạ. Trân trọng kính mời ạ. Vâng ạ, xin cảm ơn phần qua vợ chồng chủ trai Nhi ở Mỹ rất nhiều. Và tiếp theo trân trọng kính mời phần qua vợ chồng O Thêm Nhận ạ. Xin mời ạ. Xin cảm ơn phần quà rất ý nghĩa tuyệt vời của vợ chồng O Thêm Nhận rất là nhiều. Và tiếp theo trân trọng kính mời phần quà vợ chồng chủ Dũng Thuyền ạ. Xin mời ạ.
Vâng, hàng vàng này là hàng vàng bụng số 9. Vợ chồng chủ dùng thuyền cùng trao tặng chúc mừng hai cháu. Và sang năm hai cháu cố gắng thêm đứa cháu để chủ bông là chủ cho thêm. Một cháu vào tay quý vị. Vâng, và phần quà tiếp theo, trân trọng kính mời phần quà vợ chồng chủ Ái Cúc ạ. Xin mời ạ. Vâng, xin cảm ơn phần quà vợ chồng chủ Ái Cúc rất là nhiều. Vâng, và như vậy thì phần quà từ phía bên nội cũng đã hoàn tất. Và giờ đây thì cho các MC kính mời giới thiệu phần quà từ phía bên ngoài. Trân trọng kính mời phần quà đầu tiên, kính mời phần quà của bà ngoài ạ. Xin mời ạ. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn phần quà đầu tiên của phía bà ngoài rất nhiều. Và tiếp theo trân trọng kính mời phần quà vợ chồng cầu chiêng ạ. Xin mời ạ. Vâng ạ, một lần nữa xin cảm ơn món quà rất ý nghĩa của vợ chồng cầu chiêng rất nhiều. Vâng, và tiếp theo trân trọng kính mời phần quà vợ chồng cầu tôn ạ. Xin mời ạ. Vâng, hôm nay hạnh phúc của hai cháu thì phía ba con nội ngoại cô dâu và chú rể đón nhận tình cảm rất là thân thương. Một tràng pháo tay quý vị để chúc mừng phần quà vợ chồng cao tôn. Xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, và phần quà tiếp theo xin cảm ơn phần quà vợ chồng cao bang ạ, ở Úc ạ. Vâng ạ, xin cảm ơn đại diện từ phía bên ngoài cũng trao tặng phần quà vợ chồng cao bang ở Úc. Vâng, và tiếp theo xin kính mời phần quà vợ chồng di khách ạ. Xin kính mời phần quà sự diện của vợ chồng di khách ạ. Vâng ạ, di thì trao tặng mà dường thì đang ở đâu đây ạ? Xin mời dường lên sân khấu để chụp ảnh ạ. Xin cảm ơn phần quà vợ chồng di thích rất là nhiều. Và tiếp theo nữa thì chúng tôi xin trọng kính mời phần quà vợ chồng cầu toàn ạ. Xin kính mời phần quà của vợ chồng cầu toàn ạ. Vâng ạ, và hôm nay sự góp mặt cầu và bờ công ty lấy xuất khẩu và trao bỏ qua và chúc mừng bức ảnh hôm nay ạ. Vâng, và xin kính mời phần quà tiếp theo, xin kính mời vợ chồng dì Loan ạ. Vâng ạ, dì phải có Dương phải không ạ? Xin mời Dương ạ. Vâng ạ, xin mời dì cùng đại diện cho vợ chồng dì Loan. Xin cảm ơn phần quà của dì Loan rất là nhiều. Vâng, và liên tục chương trình đến với phần quà vợ chồng Di Thủy ạ. Vâng, rất là tuyệt vời. Một lần nữa, thay lời cô dâu và chú rể, xin cảm ơn phần quà vợ chồng Di Thủy rất là nhiều. Vâng, và liên tục để vợ phương qua vợ chồng cầu thông. Xin mời ạ. Xin cảm ơn phương qua của vợ chồng cầu thông rất là nhiều. Vâng ạ, giờ đây là phương qua bên ngoài cũng đã hoàn tất. Và xin quý vị khách quý chúng ta vang lên một chào vào tay nữa để cùng chúc mừng. Vâng ạ, hôm nay thì từ phía thành viên anh chị trong gia đình cũng có phương qua chúc mừng hạnh phúc hai em. Phần quà đầu tiên, trân trọng kính mời. Vâng, hàng vàng này cũng số 9, vợ chồng anh chị cùng trao tặng chúc mừng hai em. Chúc hai em mãi mãi trọn đời bên nhau. Và xin quý vị khách quý chúng ta vang lên một chào vào tay nữa để cùng chúc mừng. Phần quà tiếp theo, trân trọng kính mời phần quà anh chị Xuân Linh ạ. Xin mời ạ. Vâng ạ, một lần nữa xin cảm ơn phần quà vợ chồng anh chị Xuân Linh rất nhiều. Và tiếp theo trân trọng kính mời phần quà vợ chồng anh Huy Hồng ạ. Trân trọng kính mời ạ.
Vâng, và hôm nay cùng anh chị cùng cho tặng chúc mừng hai em. Xin cảm ơn phần quà của vợ chồng anh Huyền Hồng rất nhiều. Và tiếp theo, trân trọng kính mời phần quà vợ chồng anh chị Vẻ Dũng ạ. Xin mời ạ. Vâng, và giờ đây thì cho phép MC hỏi ba con ở ngoài chúng ta, ai có một quà nữa đó không ạ? Thực sự hết chưa? Vâng, một trao vào tay quý vị thật kỳ nghỉ nữa vang lên để thay tiền tạo chúc mừng của dâu và chủ rể trong ngày trọng đại hôm nay. Xin cảm ơn phần quà bên nội và bên ngoài từ vị anh chị em trong gia đình rất là nhiều. Vâng, và giờ đây lễ ra tiên của phần trao quà cũng đã hoàn tất rồi. Và giờ đây thì hôm nay đây, mọi nhà gái của chúng tôi. Chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu. Và anh kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Nắng mưa ta có sợ gì đâu, phải không anh? Làm tôi khát khao
trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chờ cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng. Thank you.
Mai này em xấu đi thì anh có còn yêu em như lúc đầu. Khi em cười anh nói em thật ngốc nghếch. Anh yêu em đến khi nhắm mắt xuôi tay. Thôi thì em giấu cho riêng anh ngôi nhà trong trái tim mẹ. Lúc giận hờn trách móc lo sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen ven một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời. Rất cảm ơn các quý đã có mặt tại không gian tiệc cưới mừng hạnh phúc của đôi ngương trong buổi tiệc hôm nay. Và lời nói đầu tiên chúc phép MC Ngọc Liên xin được thực hiện gia chủ hai bên gia đình cùng theo lời cô dâu và chủ trì cùng đồng hành nhà hàng tiệc cưới. Tăng mến tôi gửi đến toàn thể tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành sâu sắc, lời chúc sức khỏe và mạnh khỏe, một năm tất xứ an khang thịnh vượng và sự như ý. Và lời chào mừng Long Trọng Nhất và Lan Thị Trường là song thân cao quý của chủ trẻ Trường Cai và hai thật lớn Tân Nông Nghiệp đón chào hai bên gia đình của chúng tôi. Xin mời. Vâng, và giờ đây không để quý vị phải chờ đợi lâu thêm một cuộc nào nữa. Ngay bây giờ đây em mời đầu trao Tân Nam và Tân Sa Nhân. Để đảm lại tình cảm ấy, cho phép sự nghiệp của tôi cũng tỏ đôi lời phát biểu ngỏ hầu lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất gửi đến quý vị khách quý. Dạ vâng, rất là tuyệt vời, không ngắn không dài nhưng mà đầy ý nghĩa đó không ạ? Và trong một trận diễn trong lần tiền chắc chắn bảo đề nghị được sống. Rất mong quý vị khách quý cùng thương tạo và bỏ qua cho một lần nữa chúc đẹp người dân trước trên. Xin được thực hiện hai bên gia đình thay lời cô dâu và chủ đề xin cảm ơn tình cảm của quý vị rất nhiều. Kính thưa tất cả quý vị, và hôm nay đây không quên cảm ơn đại gia đình đã luôn luôn tích cực nhà hàng tiệc cưới tăng mến. Vâng, và ngày hôm nay hạnh phúc của đôi hương ngay trong đài cũng như nhà hàng của chúng tôi cũng có bỏ qua chúc mừng hạnh phúc đôi hương trên trò cảm ơn đại diện nhà hàng ạ. Vâng, tuần qua này nhà hàng tiệc cưới trong tâm một cái sự kiện tăng bến của chúng tôi cầu chúc cho đôi hương trong năm hạnh phúc, trong năm tình viên mãn, bằng đồng nghĩa phù thề. Và xin gửi đến các quý chúng ta 31 chào vào tay lửa để cùng chúc mừng. Xin cảm ơn rất nhiều ạ. Với kể thưa tất cả quý vị, khi trước tròn hoa thơm thoát thoảng, anh cùng em kể tóc xe tơ, niềm vui đào tròn bao giờ trong đường xe tơ. Để tôi đường về con leo. Vâng ạ, cô dâu và chú rể của chúng ta cùng thắp lên những ngọn nến lung linh, nằm tới nhau thật chặt và các những kem ngọt ngào chia sẻ vào vui hạnh phúc yêu thương hôm nay và mai sau. Bước vào cầu chúc cho cô dâu và chú rể bạn này bạn yêu bạn tình tấm lòng son sắc chỉ mình vợ ta. Bạn này sẽ được cắt ra sáng như rất sáng chỉ có hai vợ chồng mình. Và xin kính các vị chúng ta đổ lên một tràng vào tay lửa để chúc mừng cho các bài cảm sắc. Bước vào song song chỉ mình kem xin kính mời cô dâu để tình tắt máy bắt đầu phu thê. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Vâng, kính thưa tất cả quý vị và để tận lòng nhiệt tình quý bậc sư thành, và hôm nay đây hạnh phúc của hai con chẳng biết nói gì hơn, chỉ biết hai tay nhẹ nhàng rùng rùng. Xin kính mời chủ trì, kính mời ba cô dâu, kính mời mẹ và hai đứa trẻ được theo. Xin kính mời chủ tay tràn đầy hạnh phúc, mỗi nhẹ ru hơn. Chúc phúc mẹ cha, vì con cho mẹ hai nhà ơn sâu nghiệp nặng như là biển đông. Và hôm nay chúng ta cùng được vào kỷ niệm những lời chúc phúc đẹp, cầu chúc cho hai bên gia đình năm nay bão nổ rồ hồng, sang năm của cháu để cùng làm cho mang tình yêu bám và đồng nghĩa phun thê. Và xin kính mời đại diện hai bên gia đình ba mẹ cùng tiến hành bước và bắt tay nhau để thể nghĩa công gia từ đây. Vâng, công gia là bà con tiên, cầu chúc cho hai gia đình càng ngày càng neo đơn và thắt chặt hơn. Xin mời hai bạn ạ. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, hôm nay xuất hợp trúc mai nghĩa tình lúc của nghĩa dài cho năm. Xin mời tất cả quý vị chúng ta rộng đầy ly bia của mình và hôn thật tóc của vợ đàn sư đi của chúng tôi mới được không ạ? Quý vị ơi, đi nào đi nào ạ, à, sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, chào! Thưa quý vị, và mừng lễ phú quý của đôi ngương, cô dâu ngọc lan, chủ đề trừng cai trên tắt đường bắt đầu. Sớt chia vui buồn, mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sâm bay rót ly rượu nồng. Nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê, mắt thắm môi hồng. Nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng trào. Từ ngày hôm nay cùng hát ca vàng, để hai trái tim xây đắm mộng mơ, tình yêu bao la sẽ mãi trao nhau, từ nay đôi ta có nhau. Anh hát em ơi, từ ngày hôm nay ta mãi có nhau, từ ngày hôm nay sẽ chia vui buồn, mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sông anh rót ly rượu nồng.
say trên bước đường dài. Cũng là mưa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù tầm co dù mùa gió ta cũng đón ngày mai. Và từng ngày sau cơn mưa lao trên xe nắng lại. Như là mưa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Ai cô nào ở quá, anh nào ở xa.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tôi mãi mãi là cùng xin thôi hồi cho cả
tôi đây là một buổi tiệc chung vui tràn đầy hạnh phúc của hai cháu. Nói nhà ít mà nhiều cũng xin tân tập lại mời hỏi cho mọi người. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
để cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rất dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Hương hoa hỡi em theo anh vào nhà.
nhìn xem anh ơi, nhà ai đang cưới thật vui. Bao cái trai trong làng rộn ràng chờ xem duyên mới. Đám sức dâu về làng họ hàng mừng vui ra đón. Cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt Nam. Kìa nhìn xem chúc mừng cho anh chị của mình và chúc cho anh chị được mạnh mẽ hạnh phúc.
ơi, đặc sản của Vâng, ngọ qua chủ đề tiếp theo để từ ở trong em vui đại diện xin mời. Rồi cầm cái bao nhiêu đây, tìm cái nấm ơi. Hai. Rồi xong rồi đừng thầm có một người đừng thầm như thế này đó. Để xong đó. Quay đi, quay ra. Để xong rồi xong rồi. Quên đấy. Cảm ơn nhiệt tình cảm ơn nhau từ vầy để từ vợ chồng của em vui. Vòng qua tiếp theo để từ vợ chồng phụ để bạn xin mời. Và trong lúc chờ đợi vòng qua để từ vợ chồng em để ảnh, trên xin hỏi các phương quan đã bổ sung không ạ? Bên nhau mãi mãi không gì đôi.
sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên lời. Sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mãi. Hát lên lời hát xin cảm ơn tình yêu, dành cho chúng ta một đêm nhớ cho nhau, giây phút khát khao hát cho tình yêu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cây, trồng cây, cô dâu xinh đẹp gạo lang, một trang cỏ tay thật là như đời được cùng chúc mừng hạnh phúc. Cô dâu của chúng tôi đã cùng đợi trong trường phải cười xinh tươi. Bên cạnh chú trẻ tiểu trai đã cùng nằm tay nhau tìm về phía trung tâm sân khấu để cùng chào đón tất cả quý vị và xin chào về hạnh phúc. Tiếp tục cùng với tất cả quý vị và trong ngày vui hôm nay, gia đình của chúng tôi đọc nhận chúc mừng và những lời cảm ơn và xin được trân trọng kính mời lên phát biểu, lên gặp mặt từ mời lễ quốc gia và anh chị em khách quý và bà con quê hương xã phường. Để bỏ thời gian để bảo lễ hôn nhân của con chúng tôi, nhưng chúng tôi chẳng có gì hơn xin chúc chúc hai họ và cô bác ở ngoài và từng nhà thu gia và anh chị em khách quý và bà con quê hương sở phường được dồi dào sức khỏe và xin chân thành cảm ơn và cảm ơn. Và xin cảm ơn những lời phát biểu đến từ người bố tuyệt vời của chủ trì đã cùng đại diện cho hai bên gia đình cũng như hai con của mình ghi để cho tất cả quý vị những lời phát biểu, những lời cảm ơn rất là sâu sắc. Và trong quá trình kiểm tra buổi tiệc thì không thể nào tránh khỏi những sơ suất, thì có một kính mong rằng tất cả quý vị sẽ cùng tức là bỏ qua cho gia đình con nhỏ chiều cùng có một phần quà kỷ niệm để cùng chúc mừng cho gia đình, đặc biệt chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Và xin được chào đón bỏ qua đến từ nhà hàng. Và xin cảm ơn mọi quà tất cả ý nghĩa đến từ nhà hàng Giỏ Chiều rất là nhiều. Và cho em xin hỏi các công ty và song song với những hương vị ngọt ngào, trong không gian bình minh của buổi ngày hôm nay, các quý vị còn đang chứng kiến cô dâu và chủ đề của chúng tôi đã cùng nhặt tay nhau để cùng chọn đầy phạm trời tình yêu và một trai từ ta gọi tiếp theo cùng vợ chuẩn bị rất nhiều cảnh mình con cò còn nặng còn mưa chân đầy còn cả bổn buồn giỏ xương. Và quả đến ngày vui trọn đầy hôm nay thì không thể nào không quên nhắc đến những bệnh sinh thành. Và xin được trân trọng kính mời chủ trẻ trồng cây cô dâu Ngọc Lan sẽ cùng đọc nhận hai điều đầu. Và tiếp nữa xin mời cô dâu và chủ trẻ sẽ cùng đọc nhận hai điều tiếp theo để cùng dâng lên bổn mẹ của cô dâu. Xin mời. Tình yêu thương mẹ cha đã dành cho con người ơi. Mời quý vị và chủ đề sẽ cùng trở lại vị trí của mình và xin được trân trọng kính mời bố mẹ hai bên gia đình sẽ cùng sức lại gần nhau hơn để cùng tác trợ tình tâm ra và cũng chúc cho hai con của mình được mãi mãi hạnh phúc. Xin mời. Kết thúc cuộc bởi của vị khách quý kính mến ngày vui nơi trẻ chủ đào chúc cho đôi bạn trong một đời bên nhau. Thì xin mời tất cả quý vị khách quý sẽ cùng chào tất cả quý vị và cùng hoa vậy MC được các bạn. Leader, leader, một, hai. Khi đôi môi em còn đỏ mọng, em muốn nói em yêu anh. Khi men còn trong hơi thở, lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi hai má em mây hay. Em nói em say tiếng đàn, vậy lại gần. Yeah.
sống một lần trên đời. Suy nghĩ lắm chị em ơi, bao nhiêu yêu thương trên đời thành vị ngọt trên đôi môi, lại gần hôn anh sẽ đến trời, lại gần hôn hai em đến trời ơi. Giờ còn đôi ta chẳng thể, dòng nhạc tình đã tắt lâu, tuôn trào ngọt ngào như dòng suối. Anh yêu phút ban đầu, đẹp nghiêng nghiêng dáng em sầu, trong mắt em buồn về máu. Em ơi có khi nào lần gặp đây cho mai sau. Nhịp bước em thêm lạ lời, cùng điều buồn chơi vơi, đôi tâm hồn riêng thế giới. Mình dịu sát đi em, để nghe làn hơi cháy trong tim nồng nàn.
tiếc thương chi, trời rộng thênh thang, vương vấn đề rồi một đời cứu mang. Giờ mình có nhau rồi, đời đẹp vì tiếng em cười. Vượt nghìn trùng qua bể khơi, dắt dìu cùng về căn nhà mới. Ta xây vách chung tình, nhiều chông gai có tay mình. Xin cảm ơn đời còn nhau, ghi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Tiếng đàn hoa êm ái, nhịp bước em thêm lạ lời, cùng điều buồn chơi vơi, đôi tâm hồn riêng thế giới. Mình dịu sát đi em, để nghe làn hơi cháy trong tim nồng nàn. Tiếc thương chi, trời rộng thênh thang, vương vấn đề rồi một đời cứu mang. Giờ mình có nhau rồi, đời đẹp vì tiếng em cười. Vượt nghìn trùng qua bể khơi, dắt dìu cùng về căn nhà mới. Ta xây vách chung tình, nhiều chông gai có tay mình. Xin cảm ơn đời phục rồng. Và sau đây mình sẽ thả đoàn nhạc đi tìm để thương nhau. Vâng, người ta bảo rằng là rừng cây thì rừng xanh thì nhờ được nhiều cây, nhưng mà hạ khai thì nhờ bổ tay tinh thần ạ. Vâng, xin tôi đang bổ tay được không ạ? Vâng, xin cảm ơn rất nhiều ạ. Thank you.
nhau về một giai điệu sôi động vừa rồi. Các ông, các người và các anh, các chị và các em được dồi dào sức khỏe. Sau nữa em xin nhạc một nhạc lại được người. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
say men tình ai. Em yêu dấu ai, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh đến. Dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gái ta yêu nhau yêu mãi. Say men tình ai, em yêu dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh. Có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gái ta yêu nhau yêu mãi luôn. Có nhiều mãi mãi.